10 hiệu ứng tâm lý hữu ích cho cuộc sống của bạn. Chào các bạn, ở phần 1 video 10 hiệu ứng tâm lý hữu ích cho cuộc sống, cô giáo Mignon đã nói đến 5 hiệu ứng đầu tiên. Trong video này, mời các bạn cùng nghe và cảm nhận 5 hiệu ứng tiếp theo. 1. Hiệu ứng lời tiên tri ứng nghiệm. Robert Rosenthal, nhà tâm lý học nổi tiếng người Mỹ đã từng làm một cuộc thí nghiệm. Ông chia một nhóm chuột bạch thành hai nhóm A và B. Ông nói với người nuôi dưỡng nhóm A rằng những chú chuột này rất thông minh, đồng thời lại nói với người nuôi dưỡng nhóm B rằng trí lực những chú chuột này chỉ bình thường thôi. Mấy tháng sau, ông cho hai nhóm chuột này làm một trắc nghiệm kiểu vượt qua mê cung và phát hiện nhóm A thật sự thông minh hơn nhóm B. Chúng có thể vượt ra khỏi mê cung và tìm được thức ăn đầu tiên. Ông nghĩ hiệu ứng này có thể xảy ra ở con người hay không? Thế là ông lại đến một trường trung học bình thường. Ông vào một lớp học bất kỳ và khoanh tròn vài cái tên học sinh trong bảng danh sách. Sau đó, ông nói với giáo viên của những học sinh này rằng những em này trí tuệ rất cao, rất thông minh. Qua một thời gian, ông trở lại trường và kỳ tích đã xảy ra. Những học sinh ông chọn thật sự đã trở thành những học sinh xuất sắc của lớp. Tại sao lại xảy ra hiện tượng này? Đó chính là tác dụng đầy ma lực của một kiểu ám thị thần kỳ. Trong cuộc sống, mỗi người đều sẽ chịu sự ám thị tâm lý thế này hay thế kia. Những ám thị này có cái tích cực, cũng có cái tiêu cực. Nếu một người chịu sự ám thị nào lâu dài thì kết quả họ sẽ trở thành đúng như loại ám thị đó. Cho nên, cách bạn nhìn nhận một người rất quan trọng, bởi cách bạn nhìn một người sẽ dẫn đến cách bạn đối xử với người đó. Nếu bạn nhìn một người là thông minh, bạn sẽ đối xử với họ theo cách họ là người thông minh. Nếu bạn nhìn nhận một người là đần độn, bạn sẽ đối xử với người đó như thể họ là người đần độn. Vì vậy, nếu một ai đó nhìn nhận mình tiêu cực, thì bản thân mình cũng không nên để sự tiêu cực đó ảnh hưởng đến niềm tin của mình theo hiệu ứng lời tiên tri ứng nghiệm. 2. Hiệu ứng Westerners. Nhà tâm lý học Westerners từng giảng một ngụ ngôn như thế này. Có một đám trẻ con chơi đùa huyên náo suốt ngày trước cửa nhà một ông lão. Mấy ngày qua đi, ông lão không thể chịu đựng nổi nữa. Ông bèn cho mỗi đứa trẻ 10 đồng và nói: các cháu đã khiến ở đây thật náo nhiệt, làm cho ông cảm thấy mình trẻ lại rất nhiều. Tiền này ông thưởng cho các cháu. Bọn trẻ rất vui, hôm sau lại đến. Nhưng lần này, ông lão chỉ cho mỗi đứa 5 đồng. Bọn trẻ vẫn thích thú đến chơi ngày hôm sau. Lần này, ông lão lại chỉ cho mỗi đứa 2 đồng. Vậy là bọn trẻ tức giận bảo: cả ngày mới được có 2 đồng, ông có biết bọn cháu chơi đùa cũng mệt lắm không? Sau đó bọn trẻ không đến nhà ông chơi nữa. Trong câu chuyện này, cách của ông lão rất đơn giản. Ông đã biến động cơ bên trong chơi vì niềm vui của chính mình từ bọn trẻ, trở thành động cơ bên ngoài chơi vì để được tiền. Và khi ông lão đã thao túng nhân tố bên ngoài này thì cũng đã thao túng được hành vi của bọn trẻ. Hiệu ứng Westerners cũng thấy rõ trong cuộc sống. Bố mẹ thường nói với con cái: nếu lần này con thi được điểm 10 thì bố mẹ sẽ thưởng cho con 100.000. Hay nếu con thi đứng trong top 5 thì bố mẹ sẽ thưởng cho con một món đồ chơi mới, vân vân. Người lớn chúng ta có lẽ không ngờ rằng cơ chế thưởng này không thỏa đáng, nó sẽ khiến hứng thú học tập của trẻ dần dần giảm đi. 3. Hiệu ứng Hawthorne. Tại công xưởng Hawthorne nằm ở ngoại ô bang Chicago, Mỹ, công nhân thường xuyên nóng giận, bất thường, cho nên tình hình sản xuất không lý tưởng cho lắm. Sau đó, chuyên gia tâm lý đặc biệt đến đây làm một cuộc thí nghiệm. Trong khoảng thời gian 2 năm, vị chuyên gia này có cuộc trò chuyện riêng với hơn 20.000 công nhân và quy định trong quá trình trò chuyện, vị chuyên gia này sẽ nhẫn nại, lắng nghe mọi ý kiến và bất mãn của mọi người trong công xưởng. Cuộc thí nghiệm đã đem lại kết quả không ngờ. Sản lượng của công xưởng đã tăng vượt bậc. Rõ ràng, con người có rất nhiều thắc mắc hoặc bất mãn, nhưng không phải lúc nào cũng có thể biểu đạt ra ngoài. Sau khi họ được nói, thì sẽ có một sự thỏa mãn được phát tiết ra. Họ sẽ cảm thấy dễ chịu và nhẹ nhàng hơn rất nhiều. 4. Hiệu ứng Bourdieu. Vào thế kỷ 14, nhà triết học nổi tiếng người Pháp Bourdieu
đã kể lại một câu chuyện ngụ ngôn khi thảo luận với một số học giả. Nội dung câu chuyện là có một con lừa vừa đói vừa khát đang đứng ngay chính giữa một đống cỏ và một thùng nước. Do cả hai đều hấp dẫn như nhau, con lừa nhìn qua, nhìn lại, không thể nào quyết định và cuối cùng đã chết vì đói và khát. Thành ngữ con lừa bưu riền hình thành từ câu chuyện ngụ ngôn này. Mọi người dùng để chỉ những người thiếu quyết đoán. Đúng là đôi khi sự lựa chọn khiến cho con người ta hủy hoại chính mình. Nhưng một quyết định dù không có lý do vẫn luôn có ý nghĩa hơn sự phân vân rất nhiều. Hãy quyết định như một con người, đừng trở thành một con lừa chết vì suy nghĩ lý trí một cách cực đoan. 5. Hiệu ứng thùng gỗ. Một chiếc thùng gỗ nếu được ghép từ những mảnh gỗ dài ngắn khác nhau thì rõ ràng lượng nước trong thùng không phụ thuộc vào những mảnh gỗ dài mà nó phụ thuộc vào chiều cao của những mảnh gỗ ngắn nhất. Vì nước sẽ tràn ra bởi chiều cao của thanh gỗ ngắn nhất. Hóa ra việc cần làm là sửa thanh gỗ ngắn nhất đó. Trong tập thể, sai lầm của một cá nhân cũng có thể làm thất bại của cả một tập thể. Chúng ta coi một trận bóng đá là sẽ rõ. Còn đối với cá nhân, thành tích học tập của một đứa trẻ không thể dựa vào sự xuất sắc của một vài môn học, mà là cần sự hoàn thiện của cả những môn còn yếu kém. Dù cá nhân có một sở trường hay tài năng đến đâu, nếu không nhận ra và sửa chữa tật xấu hay sở đoản của mình, thì cũng có thể khiến cả một sự nghiệp tan tành theo mây khói. Cách chúng ta suy nghĩ và tư duy là kết quả của sự tổng hòa rất nhiều yếu tố gộp lại. Để có một giây lóe sáng, cần tới một sự tích lũy kiến thức trong một khoảng thời gian vô cùng dài. Cuối cùng, thanh gỗ ngắn nhất của bạn là gì? Hãy tìm và cải thiện nó ngay nhé. Bởi vì một thanh gỗ ngắn sẽ khiến cho những mảnh gỗ dài khác, dù có dài bao nhiêu đi chăng nữa, cũng sẽ bị mất đi tác dụng. Cô giáo Mignon trân trọng cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn thấy video hữu ích thì like, chia sẻ video, nhấn đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhé. Chúc các bạn sức khỏe và hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.